Bạn đã từng gặp cảnh này chưa? Designer gửi cho bạn một file Figma cực kỳ lung linh, nhưng khi bạn code thì màu sắc lại lệch đi một chút, font không chuẩn, khoảng cách giữa các nút bấm cũng không giống. Rồi designer nhìn vào web thật và nói, cái này khác thiết kế mà. Thế là cả team phải chỉnh tới chỉnh lui, rất tốn thời gian. Đó chính là lý do mình muốn chia sẻ với bạn 3 công cụ cực hữu ích khi làm việc với Figma. Figma to Code, biến thiết kế thành code nhanh chóng. Figma to Inspector, copy màu, font, CSS, SVJ chỉ với một cú click. Và Zeppelin, công cụ huyền thoại giúp designer và developer làm việc ăn ý hơn. Đầu tiên là Figma to Code. Plugin này cho phép bạn chọn một frame hoặc một component trong Figma và biến nó thành code thật sự. Ví dụ nếu bạn xuất cho web, bạn sẽ nhận được HTML và Tailwind CSS. Nếu là mobile, bạn có thể xuất sang Flutter hoặc Swift UI. Hãy tưởng tượng bạn cần dựng một màn hình login. Bình thường bạn phải copy từng màu, căn padding, set border radius cho nút. Nhưng với Figma to Code, chỉ cần vài giây, bạn đã có ngay một file HTML, Tailwind hoàn chỉnh khung sườn. Điểm mạnh rõ ràng là tiết kiệm thời gian. Bạn có thể tạo prototype siêu nhanh, thậm chí demo cho khách hàng ngay trên trình duyệt hoặc trên điện thoại mà không cần code lại từ đầu. Tuy nhiên, có một điểm cần lưu ý. Code sinh ra chưa thật sự sạch. Nó giống như một bản nháp tự động. Vậy nên developer vẫn cần chỉnh sửa, tối ưu class, đặt lại tên biến và áp dụng convention của team. Cách hợp lý nhất là dùng Figma to Code để có layout cơ bản, sau đó chỉnh tay lại logic. Nói ngắn gọn, công cụ này giống như một cú đẩy xe, giúp bạn đi trước một đoạn đường thay vì phải bắt đầu từ số 0. Tiếp theo là Figma to Inspector. Inspector được tạo ra để trích xuất nhanh tài nguyên từ Figma. Cụ thể, bạn có thể dùng Inspector để copy toàn bộ bảng màu trong trang, copy toàn bộ font chữ mà designer đã dùng, copy CSS của một element bất kỳ. Và nếu đó là icon vector, bạn có thể copy luôn SVJ path để nhúng trực tiếp vào code. Rất nhanh, rất gọn và quan trọng là hạn chế sai sót. Trong thực tế, Inspector đặc biệt hữu ích khi bạn muốn đồng bộ design system. Ví dụ, bạn cần mang toàn bộ color palette từ Figma vào file code, chỉ cần một click, không lo nhập sai từng giá trị hex. Cuối cùng, chúng ta có Zeppelin, một công cụ huyền thoại trong thế giới design handoff. Zeppelin không phải plugin chạy ngay trong Figma, nó là một nền tảng riêng, nơi designer export thiết kế từ Figma sang. Sau đó, developer chỉ cần mở Zeppelin là có thể inspect chi tiết. Điểm hay nhất của Zeppelin là mọi thông số đều rõ ràng và chính xác. Màu sắc, font chữ, padding, spacing, grid layout. Không chỉ vậy, nó còn tự sinh code snippet bằng CSS, Swift hoặc Android XML. Zeppelin còn hỗ trợ teamwork rất mạnh. Designer có thể tạo style guide, component library. Developer có thể comment trực tiếp vào từng element. Và toàn bộ team cùng làm việc trên một nền tảng duy nhất, tránh tình trạng mất file, sai version hay chồng chéo comment. Ví dụ, một team có 5 dev frontend và 3 designer. Thay vì mỗi người mở một file Figma riêng lẻ, loạn cả comment, chart, thì chỉ cần export sang Zeppelin. Từ đó mọi người đều tham chiếu cùng một nguồn thông tin duy nhất. Nhược điểm là bạn phải export thủ công từ Figma sang Zeppelin. Với project nhỏ, điều này hơi mất công, nhưng với dự án lớn, Zeppelin chính là xương sống, giúp team làm việc hiệu quả. Và đó chính là 3 công cụ Figma cực kỳ hữu ích cho developer. Bạn thấy công cụ nào phù hợp nhất với mình? Hãy comment chia sẻ để mọi người cùng thảo luận. Nếu thấy video hữu ích, nhớ like, subscribe và bật chuông để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Cảm ơn bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại trong video sau.